Quan điểm của FDA về test COVID là rất quan trọng để xác định bước đi tiếp theo trong cuộc chiến chống COVID-19. Phương pháp kiểm tra chẩn đoán COVID hiện được FDA phê duyệt bao gồm molecular test hay còn gọi là xét nghiệm phân tử, phổ biến là phương pháp RT-PCR. Phát hiện virus bằng cách tìm kiếm đoạn gen của virus SARS-CoV-2 trong mẫu bệnh phẩm qua máy móc chuyên dụng. Đây là lý do tại sao RT-PCR có chi phí cao và mất rất nhiều thời gian, đồng thời cũng là phương pháp có độ chính xác cao nhất hiện tại. Thứ hai là antigen test hay còn gọi là xét nghiệm nhanh kháng nguyên, xác định bằng cách phát hiện sự hiện diện của kháng nguyên, một loại protein trên bề mặt của virus corona làm kích hoạt hệ thống miễn dịch của cơ thể. Có hai công nghệ xét nghiệm nhanh kháng nguyên được sử dụng phổ biến hiện nay. Lateral flow antigen được áp dụng trong các kit test cá nhân. Công nghệ này sử dụng các hoạt động mao mạch thụ động để điều khiển xét nghiệm sắc ký miễn dịch bằng cách cho dung dịch mẫu xét nghiệm thấm qua màng test. Tại đó, màng test sẽ giữ lại các protein đặc thù của virus corona. Những protein này nếu có trong mẫu bệnh phẩm sẽ cho phản ứng tương tự với sự kích hoạt miễn dịch trong cơ thể, từ đó thể hiện trên que test bằng vạch màu. Kết quả dương tính giả có thể xảy ra nếu các kháng thể trên que thử cũng nhận ra các kháng nguyên của các virus khác ngoài SARS-CoV-2, chẳng hạn như các virus corona khác ở người. Hiện có 7 chủng corona có thể gây bệnh ở người, trong đó chỉ có 3 chủng gây ra các triệu chứng nặng hơn, bao gồm SARS-CoV-2 gây ra COVID-19, MERS và SARS đã từng gây dịch trong quá khứ. 4 chủng còn lại chỉ gây cảm lạnh thông thường hoặc âm tính giả nếu nồng độ virus trong mẫu thử không nhiều. Do vậy, phương pháp này thông thường chỉ có thể phát hiện từ khoảng ngày thứ 5 đến ngày thứ 7 kể từ khi xuất hiện triệu chứng, là lúc mật độ virus nhiều nhất nếu bị nhiễm. Hãy tưởng tượng từ ngày thứ nhất đến ngày thứ 4 con virus đã lây được cho bao nhiêu người. Công nghệ thứ hai gọi là microfluidic antigen hay còn gọi là kênh dẫn vi lưu. Công nghệ này được sử dụng trong nghiên cứu và phát triển các hệ thống phân tích toàn diện, phòng thí nghiệm trên chết và ứng dụng nhiều trong y sinh học. Vi lưu là một lĩnh vực nghiên cứu chế tạo sử dụng công nghệ vi cơ điện tử và liên quan đến việc kiểm soát dòng chảy của chất lỏng đo bằng micro, nano hoặc thậm chí là picolit. Các thiết bị vi lưu chỉ yêu cầu một lượng nhỏ mẫu thử để thực hiện các phân tích đại diện cho một thể tích lớn và cho phản ứng trong thời gian ngắn, từ đó cho kết quả chính xác hơn và nhanh chóng hơn. Đại diện cho công nghệ này trong xét nghiệm kháng nguyên SARS-CoV-2 có thể kể đến là Lumira Dx Platform, được sản xuất bởi công ty Lumira Dx có trụ sở tại Anh. Công nghệ kênh dẫn vi lưu trong xét nghiệm kháng nguyên SARS-CoV-2 trên nền tảng Lumira Dx xác định sự hiện diện của protein SARS-CoV-2 dưới đèn huỳnh quang, trả kết quả qua màn hình thiết bị trong 12 phút, với độ chính xác trùng đến 97,6% so với phương pháp RT-PCR. Đặc biệt, độ nhạy cao, có thể phát hiện được kháng nguyên từ ngày thứ nhất đến ngày thứ 12 kể từ khi có triệu chứng. Đây là ưu điểm rất lớn trong công tác bóc tách F0, hạn chế lây nhiễm trên diện rộng. Phương thức lấy mẫu xét nghiệm nhanh kháng nguyên trên nền tảng Lumira Dx cũng tương tự như ở các kit test cá nhân, sử dụng mẫu ở vùng mũi thay vì mẫu ở tỵ hầu. Phương pháp lấy dịch mũi có thể tự thực hiện được và chỉ đưa tăm bông vào phần mũi phía ngoài chứ không cần đưa sâu vào bên trong. Những ai test Covid đã phải chọt mũi sâu nghe đến đây đều cảm thấy thở phào nhẹ nhõm đúng không? Lumira Dx có thể test mẫu gộp 5 người, giúp rút ngắn số lần test và thời gian, đặc biệt thích hợp cho nhu cầu tự chủ xét nghiệm Covid ở các doanh nghiệp đông nhân viên, trường học hay các cơ sở cung cấp dịch vụ như hàng không, cảng, trung tâm thương mại hay cả tại các cơ sở chăm sóc sức khỏe có cung cấp dịch vụ test Covid. Hiện thiết bị này đang được sử dụng rộng rãi ở Mỹ, châu Âu và châu Phi. Bill Gates đánh giá đây là một thiết bị có thể thay đổi cục diện chống Covid trên toàn cầu. Video này hy vọng các bạn hiểu hơn về phương thức xét nghiệm Covid hiện nay và lựa chọn hình thức phù hợp. Chúc bạn và gia đình luôn bình an và khỏe mạnh.